Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết của bản tin tuần này. Tin quốc tế, Nhật Bản thiếu đất chôn gà bệnh vì dịch cúm gia cầm nghiêm trọng nhất lịch sử. Nhật Bản đang phải đối mặt với đợt bùng phát dịch cúm gia cầm tồi tệ nhất từ trước đến nay, khiến đàn gia cầm của nước này bị tàn phá và giá trứng tăng vọt. Kể từ khi mùa cúm gia cầm bắt đầu bùng phát vào tháng 10 năm 2022, hơn 17 triệu con gia cầm đã bị tiêu hủy. Chính phủ Nhật Bản đang đứng trước một bài toán khó khi phải xử lý xác gia cầm đúng cách để ngăn chặn sự lây lan của virus và không làm ô nhiễm nguồn nước. Chính quyền địa phương và các trang trại cho biết Nhật Bản đang thiếu đất phù hợp để chôn gà mắc bệnh. Số lượng gà bị tiêu hủy đã tăng ngoài dự đoán của họ. Một số khu vực có cơ sở đốt rác còn được trưng dụng thiêu hủy những con gà chết. Sự việc tại Nhật Bản cho thấy các quốc gia cần phải xem xét lại cách họ đối phó với bệnh cúm gia cầm, đặc biệt là khi số lượng gia cầm chết ở mức kỷ lục đang trở nên phổ biến trên toàn thế giới. Sự bùng phát dịch cúm gia cầm ở Nhật Bản đã buộc các công ty bao gồm McDonald's và 7-Eleven phải tạm ngừng bán các mặt hàng liên quan đến trứng hoặc tăng giá sản phẩm. Thưa quý vị và bà con, giá thịt heo toàn cầu tăng nhẹ trong tháng 3. Chỉ số giá thịt của FAO đối với giá thịt heo tăng nhẹ trong tháng 3. Chỉ số giá thịt của FAO đạt trung bình 113 điểm trong tháng 3, tăng nhẹ 0,9 điểm và 0,8% so với tháng 2, nhưng giảm 6,3 điểm, 5,3% so với một năm trước. Vào tháng 3, báo giá thịt bò tăng do ảnh hưởng bởi giá nội địa tăng tại Hoa Kỳ, nơi nguồn cung gia súc dự kiến sẽ thấp hơn trong những tháng tới. Giá thịt heo tăng nhẹ chủ yếu do giá cao hơn ở châu Âu, do nguồn cung tiếp tục hạn chế và nhu cầu tăng trước lễ phục sinh. Ngược lại, giá thịt gia cầm giảm tháng thứ 9 liên tiếp do nhu cầu nhập khẩu toàn cầu giảm, bất chấp những thách thức về nguồn cung trong bối cảnh dịch cúm gia cầm lan rộng ở một số nước xuất khẩu lớn. Giá thịt cừu trung bình cũng thấp hơn, phản ánh sự điều chỉnh giảm so với mức giá cao được đăng ký vào tháng 2 do nhu cầu trước lễ phục sinh tăng và tác động của biến động tỷ giá hối đoái. Trong nước, khai mạc hội chợ triển lãm quốc tế công nghệ ngành tôm Việt Nam lần thứ 4 năm 2023, Vietstream 2023. Hội chợ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 4 tại Cần Thơ, có quy mô khoảng 200 gian hàng đến từ 150 doanh nghiệp, tổ chức trong nước và quốc tế. Các đơn vị tham gia hoạt động trong tất cả các lĩnh vực liên quan đến ngành thủy sản nói chung và tôm nói riêng, từ con giống, thức ăn, chế phẩm, thuốc, vaccine, quy trình công nghệ. Ông Nguyễn Việt Thắng, Chủ tịch Hội Nghề cá Việt Nam cho biết, ngành tôm đóng vai trò quan trọng trong xuất khẩu thủy sản Việt Nam ra thế giới trong suốt 2 thập kỷ qua. Hàng năm, ngành tôm đóng góp khoảng 45 đến 50% tổng giá trị xuất khẩu thủy sản. Với những nỗ lực không ngừng, Việt Nam đã trở thành nước cung cấp tôm hàng đầu với giá trị xuất khẩu chiếm 13 đến 14% tổng giá trị xuất khẩu tôm trên toàn thế giới. Theo Chủ tịch Hội Nghề cá Việt Nam, ngành tôm Việt Nam đã có nhiều đổi mới và phát triển. Đặc biệt, nhiều hộ dân, doanh nghiệp đã tăng cường ứng dụng các công nghệ mới vào nuôi tôm để nâng cao hiệu quả sản xuất và thích ứng với biến đổi khí hậu. Dù vậy, hiệu quả sản xuất và sức cạnh tranh của sản phẩm tôm Việt Nam vẫn còn hạn chế và ngành vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn. Để con tôm Việt Nam gia tăng sức cạnh tranh trên thị trường, tất yếu phải nâng tầm chuỗi giá trị. Hiện nay, Cần Thơ tham gia vào chuỗi giá trị ngành tôm thông qua các dịch vụ sản xuất và cung ứng phục vụ ngành tôm, cung cấp con giống, vật tư như thức ăn, thuốc, hóa chất, chế phẩm sinh học, các dịch vụ chế biến và xuất khẩu. Hội chợ triển lãm quốc tế công nghệ ngành tôm Việt Nam năm nay dự kiến có quy mô lớn nhất và toàn diện nhất về ngành tôm Việt Nam nói riêng, cũng như khu vực Đông Nam Á và châu Á nói chung. Tin tiếp theo, dịch bệnh trên gia súc gia cầm đang phức tạp, tỷ lệ tiêm phòng cho đàn gia súc gia cầm ở nhiều địa phương chỉ đạt 30%. Theo báo cáo của các cơ quan quản lý chuyên ngành thú y, trong 3 tháng đầu năm 2023, cả nước có 5 ổ dịch cúm gia cầm tại 4 tỉnh. Số gia cầm mắc bệnh, chết và tiêu hủy gần 7.000 con, 15 ổ dịch lở mồm long móng tại 6 tỉnh, thành phố, số gia súc mắc bệnh trên 600 con, 31 ổ dịch viêm da lội cục tại 5 tỉnh, số trâu bò mắc bệnh trên 200 con, 81 ổ dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi tại 26 tỉnh, thành phố, trên 3.400 con lợn mắc bệnh, chết và bị tiêu hủy. Dịch bệnh tai xanh sau nhiều năm đã được khống chế tốt. Gần đây, virus tai xanh đã xuất hiện tại nhiều tỉnh, thành phố như Hà Nội, Lào Cai, Phú Thọ, Thái Nguyên, Cao Bằng, Thanh Hóa. Chó nghi mắc bệnh dại đã được báo cáo tại 21 tỉnh, thành phố, đặc biệt có 18 người chết vì bệnh dại tại 13 tỉnh, thành phố. Tỷ lệ tiêm phòng đạt rất thấp, vì vậy nguy cơ các loại dịch bệnh tiếp tục lây lan nhanh ở phạm vi rộng là rất cao, gây tổn thất lớn về kinh tế, phát triển chăn nuôi và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe con người và môi trường. Cần thiết phải triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là cần rà soát, tổ chức tiêm phòng mới, tiêm phòng nhắc lại, tiêm phòng bổ sung vaccine. Trong diễn biến dịch bệnh phức tạp như hiện nay,
rất mong bà con chăn nuôi nên thực hiện nghiêm túc chương trình tiêm phòng vaccine theo khuyến cáo của thú y địa phương nhằm giảm thiểu những thiệt hại không đáng có do dịch bệnh gây ra. Thưa quý vị và bà con, nuôi gà bằng thảo dược cho thu nhập khủng. 130.000 đồng 1 kg là giá gà đóng gói xuất bán tại trại của ông Nguyễn Văn Hà ở xã Sơn Bình, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Mức giá này tương đương với giá bán trong các cửa hàng thực phẩm sạch, siêu thị khu vực phía Nam. Trong bối cảnh giá gà xuống thấp suốt thời gian vừa qua, thì đây quả thực là mức giá mà nhiều bà con chăn nuôi gia cầm ao ước. Tại trại của ông Hà, 5.000 con gà được chăn thả tự nhiên trên diện tích 4 hecta. Nguồn thức ăn cho gà bao gồm những nguyên liệu như lúa, ngô, chuối, đặc biệt bổ sung thêm các loại thảo dược để phòng bệnh. Giống gà được ông lựa chọn là giống gà Minh Dư 3, khỏe mạnh, thích nghi tốt với môi trường chăn thả, thịt chắc, thơm ngon. Sau từ 5 đến 6 tháng thả nuôi, ông Hà sẽ xuất bán với giá thành 130.000 đồng 1 kg. Sản phẩm được sơ chế, đóng gói, hút chân không, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Với cách chăn nuôi này, dù mới chỉ đi vào hoạt động phát triển mạnh trong khoảng 1 năm trở lại đây, thế nhưng trại gà thảo dược của ông Hà đã được rất nhiều cá nhân, đơn vị biết tới. Hiện nay, trại gà của ông Hà đang hoạt động ổn định trong bối cảnh thị trường có rất nhiều biến động. Giá thức ăn chăn nuôi tăng phi mã suốt thời gian qua đã khiến bà con chăn nuôi nói chung và chăn nuôi gà nói riêng thua lỗ. Dù giá đã nhích lên so với thời điểm trước, thế nhưng giá gà vẫn ở mức thấp. Bà con lại càng khó khăn khi thời gian qua, thị trường xuất hiện nhiều các sản phẩm thịt không rõ nguồn gốc, trứng gà siêu rẻ, chất lượng không đảm bảo. Theo ông Hà, dù thị trường hiện nay có nhiều sản phẩm không có nguồn gốc, giá rẻ, thế nhưng những sản phẩm sạch của bà con chăn nuôi sẽ vẫn luôn có chỗ đứng trên thị trường. Xu hướng sử dụng sản phẩm sạch an toàn đã, đang và sẽ tiếp tục được người tiêu dùng thông thái đón nhận và hưởng ứng. Hiện các sản phẩm thịt gà thảo dược của ông Hà đang được tiêu thụ rất rộng rãi tại các cửa hàng thực phẩm sạch, nhà hàng, trường học tại nhiều tỉnh thành phía Nam. Việc chăn nuôi gà sạch vẫn sẽ là một giải pháp lâu bền giúp bà con chăn nuôi đứng vững trước những biến cố của thị trường bấp bênh. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam Phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin số tiếp theo.